Xin chào tất cả cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay em mời mọi người cùng ngắm những cái bông lan hồ điệp nở rất là đẹp. Thì em đã xách xuống, em trưng ở dưới sân á. Rất là đẹp ha. Đây là một bông chớp. Đến bông thứ hai. Dạ đây, màu sắc rất là tươi và rất là đẹp. Đây là bông vàng công chúa, màu vàng rất là tươi, lưỡi lên đậm rất là đẹp. Đó. Và đây là hồ điệp đại thôi ạ. Đó, rất là đẹp luôn ha. Bây giờ em mời mọi người đi ngắm một cái màu mà em đã chia sẻ nhiều lần rồi. Thì bây giờ em mời mọi người cùng ngắm cái màu xanh cốm rất là đẹp. Đây là màu xanh cốm. Thì để cây lan hồ điệp mà nó màu xanh cốm này là màu hiếm nha mọi người. Bây giờ em sẽ chia sẻ cho cô chú anh chị và các bạn chăm sóc để cho cây lan mà nó lên màu sắc đẹp. Cây lan hồ điệp nó có những cái màu sắc rất là đẹp, rực rỡ, thì mọi người có thể tưới cho nó sấu 30-30 hoặc là super kali. Tại vì sấu 30-30 á là mọi người tưới định kỳ 10 ngày một lần. Trong suốt quá trình ra hoa thì cây lan nó sẽ lên được sắc tố màu sắc đẹp, vì là nó có lân và kali cao. Hoặc là mọi người có thể tưới super kali. Trong suốt quá trình ra hoa mọi người chỉ cần tưới 3 lần, là tỷ lệ là 1 gam cho 1 lít nước, thì cây nó sẽ lên được màu sắc đẹp. Đồng thời lúc mình cho nó ra hoa đó thì cây nó phải có nắng nha. Có nắng thì cây lan nó mới trao đổi chất. Trao đổi chất được thì nó mới nở được những bông hoa đẹp. Đó là chút ít kinh nghiệm riêng của em. Video của em chỉ mang tính tham khảo. Cảm ơn tất cả mọi người đã coi video. Hôm nay em mời mọi người ngắm những cái bông hoa, và em chia sẻ với mọi người là làm thế nào để những bông hoa nó có màu sắc đẹp như vậy. Khi em đem xuống chơi mà nó vẫn cứ, em đã xách xuống dưới đây là được 10 ngày rồi. Những cái chậu lan này em đều xách xuống được 10 ngày rồi. Đó, rất là đẹp luôn ha. Giờ thì em chỉ tưới nước thôi. Còn ví dụ như 10 ngày em mới tưới phân cho nó một lần, nhưng tưới nước thì sáng nào em cũng tưới nước cho nó hết. Khi mình xách xuống chỗ mà mát, khu vườn, chỗ mát hoặc là chỗ mà không có nắng thì mình tưới nước cho nó, mình chỉ nên tưới gốc thôi, không nên tưới lên lá nha. Như vậy thì sẽ tránh bị thối nhũn cho cái lá lan hồ điệp. Cảm ơn tất cả mọi người đã coi video.